Sống một mình trong hoang dã chỉ có thể mang theo một công cụ, đá lửa, dao rửa, nồi sắt. Bạn chọn cái nào? Chán ngấy cuộc sống bận rộn và áp lực trong thành phố, Vệ Quốc từ biệt thành phố ồn ào, một mình đến rừng núi, dự định tự tay xây dựng một căn nhà nhỏ trong hoang dã, tìm một nơi yên tĩnh để chữa lành, chọn sạch lá mục và cành cây để xác định phạm vi nền móng. Vệ Quốc từng xẻng một đào xuống sâu, phải đào một hố vuông sâu vượt quá chiều cao của mình trong rừng, xây dựng nền móng vững chắc cho căn nhà dưới lòng đất này. Hố sâu đã hình thành ban đầu, trở lại bên đống lửa tạm thời, đun một ấm nước suối, sau đó hái cánh hoa dại trong rừng để pha một tách trà hoa, tranh thủ lúc nghỉ ngơi để phục hồi tinh thần, tích lũy đủ sức lực cho việc xây dựng tiếp theo. Nghỉ ngơi đủ sức, Vệ Quốc tìm một chiếc xe một bánh, chở những viên đá đã thu thập gần đó, chở từng chuyến đến đáy hố để lót nền, trước tiên xây dựng nền móng vững chắc cho căn nhà nhỏ. Sau đó, anh ta đứng bên cạnh và khuấy bùn, nhấc bùn ở đáy hố để lấp đầy các khe đá, để toàn bộ cấu trúc trở nên vững chắc hơn. Vệ Quốc trước tiên sắp xếp các viên đá theo thiết kế, xếp thành khung chính của lò sưởi, cố ý để lại một khoảng trống thông gió ở đáy. Ở hai lỗ thoát khói ở phía trên, sau đó dùng bùn để lấp đầy các khe đá, làm cho bề mặt phẳng phiu và gọn gàng. Nếu đây là lần đầu bạn đến với Trọng Sinh Review, hãy nhấn đăng ký kênh, bật chuông thông báo và để lại bình luận để mình biết bạn muốn xem công trình nào tiếp theo. Giờ thì hãy tiếp tục khám phá hành trình đầy thú vị này. Chờ cho cấu trúc đá khô và định hình, anh ta trước tiên đặt khúc gỗ tròn vào vị trí trống của lò, dùng đất để tạo thành viền xung quanh khúc gỗ, tạo thành một bề mặt bếp có độ dốc đều đặn. Chờ cho lớp đất định hình rồi rút khúc gỗ ra, thì sẽ có được độ cong hoàn hảo cho lò. Sau đó, anh ta theo độ cong này, vẽ các đường định vị trên bề mặt đất, theo các đường kẻ, đào bỏ phần đất thừa ở giữa, cuối cùng để lại 4 vị trí hỗ trợ, tạo thành cấu trúc bếp có thể đặt nồi và ấm. Hòa thành phần đế bếp, Vệ Quốc bắt đầu chuẩn bị gỗ cho ống khói. Anh ấy ngồi xổm bên cạnh hố và dùng thước cuộn để đo kích thước các từng tấm gỗ thành chiều dài cần thiết. Sau đó ghép chúng lại thành cấu trúc hình ống vuông có lỗ dự phòng. Hòa thành khung ống khói bằng gỗ, anh ấy chèn ống gỗ vào lỗ dự phòng phía trên bếp, sau đó bao quanh chỗ nối bằng một vòng đá, rồi đắp đất lên để lấp đầy và làm phẳng. Cuối cùng, dọc theo bề mặt bên ngoài của ống gỗ, từ từ chất đất lên để tạo hình, để ống khói và bếp gắn chặt với nhau. Ống khói đã hoàn thành, anh ấy ôm cành khô vào lò và nhóm lửa, thấy khói thoát ra suôn sẻ qua ống. Anh ấy đặt ấm sắt lên bếp để đun nước. Trong lúc chờ nước sôi, anh ấy hái hoa dại cho vào cốc, ngồi xuống bên lò sưởi và thưởng thức một tách trà hoa, nghỉ một chút để tích lũy sức lực cho những việc tiếp theo. Sau khi nghỉ ngơi đủ, Vệ Quốc lại bận rộn làm việc. Anh ấy đi quanh các bức tường hố hai bên bếp, dùng đá trộn với đất, từng lớp một xây lên. Đầu tiên xây tường đá hai bên cho bằng với bếp, sau đó đặt đá tấm lên để làm cầu nối, tiếp tục xây dựng lên cao hơn. Nếu yêu thích những hành trình sinh tồn và những công trình được tạo nên từ hai bàn tay trắng, đừng quên nhấn thích và đăng ký kênh Trọng Sinh Review. Sự ủng hộ của bạn là động lực để mình mang đến nhiều video hấp dẫn hơn mỗi ngày, khi tường đá hai bên đều đạt đến chiều cao thiết kế. Anh ấy lấy đất sét và bôi lên tường đá, lấp đầy các khe hở giữa các viên đá, làm phẳng bề mặt, để đá và đất hòa quyện vào nhau, từ từ biến bức tường đá trần thành một bức tường phẳng được bao bọc bởi đất. Sau khi hoàn thành nền tảng tường đá bên lò sưởi, Vệ Quốc nhìn chằm chằm vào bề mặt mở rộng của các tấm đá hai bên, lấy đất sét để lấp đầy các khe hở của tấm đá, lấp đầy các cạnh cho kín lại, đát cho thật phẳng phiu, vừa tạo lớp bảo vệ vừa làm cho hình dáng tổng thể hài hòa. Sau khi hoàn thành bước này, anh ta đo chiều rộng tổng thể của khu vực lò sưởi, vào núi chặt gỗ về và cắt thành chiều dài phù hợp. Anh ta cũng khắc trên gỗ những mộng và đầu nối có thể khớp với nhau. Chuyển những thanh gỗ đã được chế biến này xuống đáy hố, căn chỉnh vị trí phía trên tường đá để ghép thành khung hình vuông. Dùng đinh đóng chặt để gia cố. Sau đó, anh ta lấy từng thanh gỗ mỏng, cặp theo khung, anh ta trải từng thanh gỗ ra, mỗi đoạn trải ra đều được cố định bằng đinh, vừa ngăn chặn sự lỏng lẻo vừa có thể cách ẩm. Cuối cùng, cắt gọn những thanh gỗ thừa ở mép. Một nền gỗ chắc chắn và phẳng đã hoàn thành, để tạo lớp bảo vệ cách nhiệt và chống nước cho nền. Anh ta đặc biệt vào núi chặt cỏ khô, băm nhỏ thành cỏ vụn và trộn vào đất sét. Như vậy sẽ làm cho đất có độ dẻo dai hơn, không dễ bị nứt, còn có thể tăng cường khả năng cách nhiệt. Anh ấy phủ một lớp đất cỏ đã trộn đều lên nền gỗ một cách dày dặn. Anh ấy liên tục xoa đều và làm phẳng. Ngay cả các khe hở giữa nền và tường hố cũng được lấp đầy bằng đất cỏ, để toàn bộ cấu trúc liên kết thành một thể thống nhất, vừa vững chắc vừa có thể ngăn chặn độ ẩm từ dưới đất. Sau khi hoàn thành lớp bảo vệ cho nền, anh ấy lại quay trở lại bên đống gỗ, dùng rìu để cạo sách vỏ cây của gỗ nguyên liệu. Sau đó, anh ấy gọt cho bề mặt trở nên phẳng phiu. Tiếp theo, theo phương pháp trước đó, anh ấy chạm khắc các mộng và đầu nối có thể khớp với nhau trên gỗ. Để có đủ các thanh gỗ, anh ấy gọt phần đầu của gỗ nguyên liệu thành hình nhọn. Đầu tiên,
anh ấy chạm khắc một lỗ trên đoạn gỗ ngắn. Sau đó, anh ấy lấy gỗ đã gọt nhọn, đập vào để chẻ gỗ thành hai nửa, lặp lại động tác này để chẻ ra một lượng lớn gỗ nửa đoạn. Cuối cùng, lại dùng rìu gọt cho mặt cắt của mỗi thanh gỗ trở nên phẳng mịn. Vệ quốc dành cho mỗi thanh gỗ nửa đoạn đã chẻ đều được cẩn thận cưa ra các mộng và đầu nối. Đầu tiên, đặt hai thanh gỗ dài lên hai bên của nền đất để định vị, sau đó đóng từng thanh gỗ ngắn theo vị trí mộng, dần dần ghép lại lớp cấu trúc gỗ thứ hai theo khung để cấu trúc toàn bộ nền tảng trở nên vững chắc hơn. Sau khi hoàn thành công việc này, anh trở lại bên lò sưởi, đặt ấm sắt lên để đun nước, lại lấy bánh mì từ túi ra để lót dạ. Chờ nước sôi rồi pha một tách trà nóng, nghỉ ngơi một chút giữa không khí ấm áp của rừng, bổ sung sức lực rồi tiếp tục công việc xây dựng tiếp theo. Nghỉ ngơi đủ sức, Vệ quốc lại quay trở lại bên hố đào để làm việc. Anh xếp từng viên đá lên theo mép hố đất, mỗi khi xếp một lớp thì lại trát một lớp bùn để gia cố, để cho bức tường đất trần được khoác lên một lớp bảo vệ bằng đá. Khi tường đá được xây đến độ cao đã định, anh thì dừng công việc trong tay lại, cầm thước dây đo cẩn thận kích thước của bức tường này. Anh ấy dự định sẽ xây dựng trên bức tường đá vững chắc này, tự làm cho mình một cái tủ âm tường. Anh ấy tiếp tục sử dụng kỹ thuật mộng và đầu nối trước đây. Mỗi thanh gỗ sẽ được khoét ra các mộng có thể khớp chặt với nhau. Nếu bạn đang thích hành trình này, hãy nhấn thích và đăng ký kênh Trọng Sinh Review ngay bây giờ. Phía trước vẫn còn rất nhiều công trình ấn tượng và những màn biến đổi đầy bất ngờ đang chờ bạn khám phá. Ghép chúng lại với nhau thành khung tủ một cách khít khao. Sau đó, anh ấy xác định vị trí của các kệ trên khung, khoét ra các mộng tương ứng. Sau đó, chuyển khung gỗ đã làm xong vào giữa bức tường đá và dựng đứng, dùng đá và bùn để xây dựng và cố định ở hai bên. Còn đặc biệt mở rộng một chút không gian ở trên cùng của khung, mở rộng ra một chút không gian sau khi gia cố bằng đá và đất. Để toàn bộ khung gỗ được gắn chặt vào giữa bức tường đá, Vệ quốc trước tiên làm phẳng bề mặt tường bên trong tủ bằng cách dùng đất sét để làm phẳng và nén chặt. Sau đó, theo các khe đã để sẵn, đóng các tấm gỗ vào để làm kệ. Giải quyết được không gian lưu trữ, tiếp theo, anh ấy tập trung làm cửa tủ, ghép các tấm gỗ lại với nhau, dùng các thanh gỗ ngang và dọc để đóng thành cấu trúc có hỗ trợ hình chữ L. Đập lại và đóng vào lưới lưu trữ, bọc lại các cạnh. Anh ấy lại tìm một khúc gỗ có hình dạng đặc biệt, mài thành tay nắm và đóng vào cửa tủ. Cuối cùng lắp bản lề vào, một cái tủ âm tường có túi lưới để lưu trữ. Tủ âm tường có thể mở ra đóng vào đã hoàn thành. Sau khi hoàn thành tủ, anh ấy quay lại xử lý phần tường đất còn lại, dọc theo bề mặt tường, xếp đá trộn với đất sét từng lớp lên cao. Mỗi bức tường đều được làm đầy và làm phẳng theo cách này. Bức tường đối diện với lò sưởi, anh ấy cố tình ép một khúc gỗ dài để trang trí và gia cố, sau đó dùng đá bao quanh hai bên và phía sau của khúc gỗ. Trên cùng dùng đất sét làm đầy, cho đến khi ba bức tường đều trở thành những bức tường đá vững chắc. Cảm giác cấu trúc và nhiệt độ của toàn bộ không gian ngay lập tức hiện ra. Anh ấy cắt chéo trên khúc gỗ dài ra 4 đoạn có mộng và đầu nối. Anh ấy còn dùng dây thép để định hình các khóa. Sau đó, anh ấy đã đóng các đầu nối tương ứng vào từng miếng gỗ tròn. Rồi đặt các đoạn gỗ dài lên nền tảng trên cùng, khoan lỗ để cố định với hố móng. Cuối cùng, đóng các miếng gỗ tròn theo vị trí mộng để tạo thành bậc thang. Anh ấy còn tự mình đi lên đi xuống 2 lần để thử xem cầu thang có thuận tiện không, có chắc chắn không. Hoàn thành cầu thang, anh ấy lại chú ý đến phía đối diện của lò sưởi. Cái gỗ dài được gắn vào tường đá, anh ấy đã khoan vài lỗ trên đó. Đóng từng đoạn gỗ ngắn có góc vào. Như vậy vừa có thể làm móc treo dụng cụ, treo túi nồi, những chỗ trống có thể để một số đồ vật nhỏ. Một công đôi việc. Sau khi hoàn thành những việc này, anh ấy mang đến một đống đá phiến, sử dụng mặt đất sét trong hố móng làm nền, đóng chặt từng viên đá phiến lại, ghép lại thật chặt chẽ. Mặt đất sét ban đầu, nó đã trở thành một sàn đá kết hợp với đất sét, vừa chống ẩm vừa bền bỉ với bẩn. Chất lượng của cả ngôi nhà nhỏ ngay lập tức được nâng cao. Vệ quốc ngay sau đó đã vận chuyển một đống gỗ thô trộn với đất sét dọc theo mép tường đất của nền trên. Một lớp đất sét, một lớp gỗ thô được xếp chồng lên nhau, xếp cho đến khi bằng phẳng với đỉnh của hố móng. Cuối cùng dùng đất sét đắp đầy và làm phẳng các khe hở ở đỉnh tường gỗ, để vòng tường gỗ này hoàn toàn khớp với cấu trúc bên dưới. Sau đó, anh ấy ôm một đoạn gỗ thô, đầu tiên cắt bỏ lớp vỏ bên ngoài, dọc theo đỉnh, cắt ra một vòng dấu, gật ngược lại và chẻ ra 4 mặt đứng đều. Sau đó cắt ra một khe hình V ở đáy, loại bỏ phần gỗ thừa, từ từ khoét ra cấu trúc có 4 chân ghế. Cuối cùng khoét đáy thành hình tròn mượt mà. Gật ngược lại sẽ là một chiếc ghế tròn bằng gỗ chắc chắn. Sau đó, anh ấy tìm một khúc gỗ, khoét rỗng phần giữa. Nhét các khúc gỗ ngắn vào rồi dùng đất sét làm phẳng các khe hở. Anh ấy cũng khoan lỗ cho một vài khúc gỗ nhỏ, đóng chốt gỗ vào.
Sau đó, khoan lỗ tương ứng ở mép trên của khúc gỗ lớn rỗng, đập từng khúc gỗ nhỏ có chốt vào. Một cái có thể làm bàn, một cái bàn đa năng có thể mở rộng đã hoàn thành. Cuối cùng, anh ấy mang ghế tròn và bàn mới, chuyển cùng xuống dưới căn nhà nhỏ, thử xem kích thước có phù hợp không. Sau đó, anh ấy mang đến các thanh gỗ dài, dọc theo đỉnh của hố móng. Anh ấy xây dựng một bên hẹp, một khung không đều với một bên rộng. Bên gần lò sưởi thì thu hẹp lại một chút, bên kia thì mở rộng để tạo thêm không gian. Sau khi khung được xây dựng xong, anh ấy lại ôm một số thanh gỗ mỏng. Trước tiên, xử lý khu vực rộng, ép từng thanh gỗ dọc theo khung và đóng chặt lại. Sau đó, quay lại xử lý bên hẹp, đóng chặt từng thanh gỗ vào. Cuối cùng, anh để lại một lối ra vào hình vuông, để tiện cho việc ra vào căn nhà nhỏ. Anh trước tiên đặt các thanh gỗ hỗ trợ ở dưới, xếp các tấm ván lên từng cái một, đóng lại thành một tấm nắp vừa khít với lối ra vào. Sau khi xác định vị trí chính xác, khoan lỗ trên tấm nắp và khung xung quanh. Đóng chốt gỗ vào, cố định tấm này thành một cấu trúc có thể lật lên, vừa có thể làm cửa vừa có thể làm cửa sổ di động. Cuối cùng, anh đặc biệt đóng một thanh gỗ có góc ở bên ngoài tấm nắp, đóng một cây gỗ có góc cạnh. Như vậy từ bên ngoài có thể dùng sức để nâng tấm nắp lên, ở bên trong chỉ cần đẩy là có thể mở ra. Việc ra vào rất thuận tiện. Anh trước tiên trải từng lớp vải chống thấm lên mái nhà. Sau khi trải xong, anh trực tiếp đổ đất lên vải để làm phẳng. Sau đó, gập các mép thừa của vải chống thấm vào trong khung gỗ của mái nhà, dùng đinh để cố định tránh bị dịch chuyển. Tiếp theo, anh lại đổ thêm đất để làm phẳng hoàn toàn bề mặt vải. Cuối cùng, anh ôm cỏ khô và lá khô rải lên trên để che giấu. Toàn bộ mái nhà ngay lập tức hòa vào môi trường rừng núi, chỉ để lại lối ra vào. Sau khi hoàn thành mái nhà, anh ta chẻ một số đoạn gỗ nhỏ làm củi, mang chúng đến bên lò sưởi trong căn nhà nhỏ và xếp gọn gàng. Tiếp theo, anh ta mang công cụ và các vật dụng lặt vặt lên nền, treo đèn dầu và công cụ lên. Các gia vị được xếp lần lượt trên bàn mở rộng bên cạnh lò sưởi, phần còn lại được cất vào tủ âm tường và sắp xếp gọn gàng. Ngay cả cửa tủ và túi lưới bên ngoài đều được tận dụng để chứa đồ, nhắc vào một số quả dại giống như ô liu lớn, nhìn giống như củ khoai mì màu vàng, còn vài quả dưa chuột. Cuối cùng, anh ta lại mang các gia vị, di chuyển đến một bàn mở rộng khác và sắp xếp gọn gàng khu vực sinh hoạt của toàn bộ căn nhà nhỏ. Giờ thì mọi thứ đã được dọn dẹp gọn gàng và thuận tiện. Sau đó, ngọn lửa bùng lên mạnh mẽ, đặt nồi sắt lên, thắp sáng đèn dầu. Anh ấy mở tủ âm tường lấy ra giấy bạc, gói gọn bàn mở rộng đa năng và thất lại. Cắt thịt trên đó, cắt gia vị và xoa đều. Đặt vào hộp sắt để ướp cho thấm vị. Nhưng lúc này, anh ấy lại cắt từng loại rau củ đã chuẩn bị sẵn, bày lên bàn mở rộng xung quanh, chuẩn bị đầy đủ cho bữa tiệc hoang dã sắp tới. Chờ khi lửa bùng cháy, Vệ Quốc lấy ra vài miếng than cháy đỏ từ lò sưởi, đổ vào khoảng trống ở giữa bàn ăn đa năng, đặt bị nướng lên và bắt đầu nướng thịt và rau củ. Khi nướng xong, mùi thơm ngào ngạt, rót thêm một cốc sữa tươi, kèm theo bữa tiệc nướng đầy bàn, thưởng thức bữa ăn của mình trong căn nhà nhỏ ở hoang dã. Bữa tối đầu tiên, sau khi ăn uống no say, Vệ Quốc gỡ giấy bạc trên bàn ăn, đóng kín lối vào, leo lên nền tảng và trải chăn ra, thổi tắt đèn dầu, rồi chìm vào giấc ngủ bên làn gió chiều trong rừng. Ngày hôm đó bắt đầu bằng việc dọn dẹp khu vực, đến việc dựng lên một căn nhà nhỏ có thể ở và nấu nướng. Từ việc tự tay làm đồ nội thất đến việc quây quần bên bếp lửa ăn cơm nóng. Điểm dừng chân đầu tiên trong việc xây dựng vùng hoang dã của anh, chính trong không gian tràn ngập hương thơm, đã khép lại một dấu chấm tròn vẹn.